Bí thuật tâm lý nhân tính, bẫy thao túng kinh điển mà cổ nhân đã cảnh báo. Tại sao con người dễ bị thao túng? Con người sinh ra vốn là sinh vật của cảm xúc, của khát khao và sợ hãi. Trong guồng quay cuộc sống hiện đại, những áp lực vô hình đến từ xã hội, truyền thông, tiền tài và các mối quan hệ đã khiến chúng ta nhiều lần đánh mất khả năng tự suy nghĩ độc lập. Có bao giờ bạn cảm thấy mình đang bị cuốn vào một điều gì đó mà không hiểu lý do? Hay bạn từng ra quyết định theo đám đông, dù trong thâm tâm biết rằng điều đó không đúng, không phải vì bạn yếu đuối, mà bởi bạn đang mắc vào một chiếc bẫy tâm lý tinh vi, những chiếc bẫy đã được cổ nhân vạch rõ hàng nghìn năm trước, nhưng nay vẫn đang hoạt động một cách hoàn hảo, thậm chí còn tinh vi hơn. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau vén màn những thủ thuật thao túng tâm lý kinh điển, từ triết lý cổ xưa của phương Đông cho đến các nghiên cứu hiện đại, để hiểu rõ vì sao con người dễ dàng bị dẫn dắt, và làm sao để tỉnh thức. Bạn đã sẵn sàng chưa? Hành trình khai sáng tâm trí bắt đầu ngay sau đây. 1. Cái bẫy tâm lý đầu tiên, mong cầu nỗi khát khao vô tận. Từ thời cổ đại, con người đã mang trong mình một nỗi khao khát không bao giờ tắt. Đó là khát vọng được yêu thương, được công nhận, được quyền lực và được thỏa mãn. Thế nhưng chính mong cầu lại là chiếc bẫy đầu tiên khiến tâm trí con người dễ dàng bị thao túng nhất. Mong cầu, mồi câu hoàn hảo của kẻ thao túng. Hãy tưởng tượng, một người bán hàng nói với bạn rằng sản phẩm này sẽ giúp bạn trẻ ra 10 tuổi, giàu lên trong 30 ngày, hoặc thu hút mọi ánh nhìn. Những lời hứa đó đánh trúng vào điều gì? Mong muốn tận sâu trong lòng bạn. Kẻ thao túng không tạo ra ham muốn, họ chỉ biết cách dùng nó để điều khiển bạn. Triết học cổ phương Đông và cái nhìn về dục vọng. Trang Tử, một trong những triết gia vĩ đại của Trung Hoa cổ đại, từng viết trong Thiên Tiêu Giao Du, người biết tiêu dao là người không bị ràng buộc bởi lợi danh, không để dục vọng dẫn lối, như gió nhẹ trôi mây, như chim bằng bay nghìn dặm không cần điểm tựa. Trang Tử hiểu rất rõ, khi tâm trí còn vướng bận bởi dục vọng, con người không thể nào đạt đến sự tự do đích thực. Dục vọng ở đây không chỉ là ham muốn vật chất, mà là mọi thứ khiến bạn lệ thuộc tiền bạc, tình yêu, danh tiếng, thậm chí là một lời khen. Quỷ Cốc Tử, bậc thầy thao túng tâm lý thời Xuân Thu, trong Quỷ Cốc Tử Thuyết Lược, từng dạy học trò, muốn khiến người nghe theo, phải nắm lấy điều người ấy tha thiết nhất. Người muốn chức tước, cho họ mộng quan lộc. Người ham sắc đẹp, hãy vẽ nên mỹ nhân. Kẻ khát danh, cho họ một bài thơ tụng ca. Đây là cốt lõi của thao túng tâm lý, chạm vào nỗi khao khát trong tim đối phương, và kéo họ đi bằng chính thứ mà họ tưởng là tự nguyện chọn lựa. Tâm lý học hiện đại nói gì về điều này? Abraham Maslow, nhà tâm lý học người Mỹ, đã vẽ nên tháp nhu cầu Maslow, một kim tự tháp mô tả 5 tầng nhu cầu cơ bản của con người, từ sinh tồn, an toàn, tình cảm, tôn trọng, cho đến nhu cầu tự thể hiện. Kẻ thao túng hiểu rằng, càng ở tầng thấp của tháp, con người càng dễ bị kiểm soát. Một người đói sẽ nghe theo bất cứ ai có thể cho họ ăn. Một người cô đơn dễ dàng tin vào lời ngọt ngào. Một người chưa hiểu rõ bản thân mình sẽ bị dắt đi bởi bất cứ giấc mơ nào được vẽ vời trước mặt. Nhiều nghiên cứu tâm lý hiện đại cũng chỉ ra rằng sự thiếu thốn cảm xúc thời thơ ấu khiến con người lớn lên với những lỗ hổng trong tâm hồn, và họ tìm cách lấp đầy nó bằng tiền bạc, tình dục, thành tích hay các mối quan hệ độc hại. Những lỗ hổng này chính là điểm yếu chết người mà các kỹ sư tâm lý sử dụng để thao túng đám đông. Vì sao chúng ta không nhận ra mình đang bị dẫn dắt? Bởi vì phần lớn các hành vi thao túng không diễn ra trên bề mặt lý trí, mà đánh vào tầng cảm xúc sâu nhất. Bạn không nhận ra mình đang bị thao túng, bởi bạn tin rằng đó là quyết định của chính mình. Không gì nguy hiểm hơn một người tin rằng mình đang tự do, trong khi tâm trí bị điều khiển từ bên ngoài. Trích từ Binh pháp Tôn Tử. 2. Ám thị và hiệu ứng bầy đàn. Khi tâm trí không còn là của chính mình, có một hiện tượng tâm lý kỳ lạ, nhưng lại xảy ra hàng ngày. Khi một người đứng nhìn lên trời, chẳng ai quan tâm. Nhưng nếu có 5 người cùng nhìn lên trời, thì những người qua đường sẽ dừng lại và ngẩng đầu theo. Đó không phải là trò đùa. Đó là hiệu ứng bầy đàn, một cơ chế tâm lý mang tính bản năng trong con người. Khi bị đặt vào môi trường có đông người hành động giống nhau, ta dễ dàng mất đi bản lĩnh cá nhân và làm theo đám đông, kể cả khi không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Ám thị là gì? Sức mạnh của lời nói và hình ảnh lặp đi lặp lại. Ám thị là việc gieo vào đầu người khác một niềm tin, một suy nghĩ, một cảm xúc, một cách gián tiếp nhưng có chủ đích. Điều đáng sợ là khi bị ám thị, nạn nhân không biết mình đang bị tác động. Họ tin rằng họ đang nghĩ như vậy một cách tự nhiên, ví dụ, đây là sản phẩm bán chạy nhất thị trường. Ai cũng đầu tư vào chỗ đó rồi, chỉ còn anh chưa vào. Bạn có thấy không? 10 người trước bạn đều chọn câu B. Những câu nói đơn giản ấy lặp đi lặp lại trong quảng cáo, mạng xã hội, truyền thông,
dần hình thành nên niềm tin, tưởng là của mình, nhưng thực chất là được cấy ghép từ bên ngoài. Cổ nhân đã nói gì về tâm lý bầy đàn? Tôn Tử, trong Binh Pháp, đã viết, thượng binh phạt mưu, kế đến phạt giao, kế nữa phạt binh, hạ sách mới công thành, dụng binh chi đạo, dĩ chính hợp, dĩ kỷ thắng. Ý nghĩa sâu xa ở đây là, chiến tranh tâm lý còn lợi hại hơn chiến tranh bằng vũ khí. Chỉ cần thao túng được nhận thức, kẻ địch sẽ tự tan rã mà không cần giao tranh. Tương tự, Quỷ Cốc Tử khuyên học trò khi muốn thao túng lòng người, hãy khiến một người nghĩ rằng số đông đang làm vậy, và hắn sẽ làm theo mà không cần bị ép buộc. Ngày nay, chúng ta gọi điều này là tâm lý đồng thuận xã hội, social proof, một trong những công cụ quan trọng nhất trong marketing, chính trị và truyền thông. Nghiên cứu hiện đại, thí nghiệm Asch về tuân thủ xã hội năm 1951, nhà tâm lý học Solomon Asch đã thực hiện một thí nghiệm nổi tiếng, cho một nhóm người, chỉ có một người là thật, còn lại là người của Asch, xem 3 đường thẳng, trong đó chỉ một đường bằng độ dài với mẫu, khi những người, diễn viên, cố tình chọn sai, người thật cũng theo đám đông chọn sai tới hơn 75% số lần, điều đó cho thấy, con người có xu hướng từ bỏ phán đoán của mình khi bị đặt vào áp lực xã hội, dù họ biết điều đúng. Ứng dụng thực tế, bạn đang bị thao túng mà không biết bạn mua hàng vì thấy nhiều người review tốt. Bạn chia sẻ quan điểm nào đó chỉ vì thấy ai cũng nói vậy. Bạn ngại nói ra ý kiến trái chiều vì sợ bị cô lập. Tất cả những điều trên cho thấy, tâm trí bạn đã bị ám thị từ truyền thông, mạng xã hội hoặc chính những người xung quanh. Làm sao để tỉnh táo giữa một thế giới đang dẫn dắt tâm trí bạn? Tạm dừng tự hỏi, niềm tin này có thật là của mình không? Rèn luyện tư duy độc lập, không vội tin vào số đông, nhất là khi số đông đến quá nhanh. Quan sát cách truyền thông sử dụng ám thị và đừng để bản thân bị nuốt chửng. Nguyễn Trãi, nhà tư tưởng lớn của Việt Nam, từng viết trong Bình Ngô Đại Cáo, nhân nghĩa chi cử yếu tại an dân, mưu phạt tâm công vi thượng sách, mưu lược đánh vào lòng người là thượng sách. Ông hiểu rõ giá trị của thao túng tâm trí. Cạm bẫy từ lời nói. Nghệ thuật thao túng của ngôn từ. Người xưa có câu, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Câu này nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại ẩn chứa một thứ quyền lực khổng lồ, khả năng điều hướng cảm xúc, niềm tin và hành vi của người khác chỉ bằng ngôn từ. Trong thế giới cổ xưa, khi chưa có mạng xã hội, chưa có truyền hình, chưa có quảng cáo, thì những kẻ thao túng giỏi nhất chính là những người nói giỏi nhất. Ngôn từ là vũ khí nhưng không phải lúc nào cũng dùng để chém ngôn từ. Khi dùng đúng cách, có thể xoa dịu một cuộc chiến, kích động một đám đông, hoặc dẫn dụ ai đó bước vào cạm bẫy mà không kịp nhận ra. Hãy nhớ, thao túng đỉnh cao không phải là hét lớn cho người khác nghe lời, mà là nói nhỏ đến mức họ tin rằng đó là ý nghĩ của chính mình. Cổ nhân và sức mạnh của lời nói. Quỷ Cốc Tử, bậc thầy về thuyết khách, đã dạy học trò, muốn người nghe theo, trước hết hãy khiến họ thấy rằng ý tưởng là của họ. Kỹ thuật này ngày nay được gọi là định vị ngôn từ, framing, không ép buộc, chỉ đơn giản là bày ra sự lựa chọn theo cách khiến người khác tự nguyện chọn cái ta muốn. Ví dụ, anh có muốn mua gói cơ bản hay gói cao cấp hơn với ưu đãi hấp dẫn? Thực ra bạn không hề được hỏi, anh có muốn mua hay không? Tôi biết anh là người có tầm nhìn, chỉ có người như vậy mới hiểu giá trị thật sự của điều này. Vừa tâng bốc, vừa đẩy người nghe vào thế phải đồng thuận để giữ hình ảnh. Tôn Tử, trong Binh Pháp, cũng từng nói, chiến tranh là hư thật, là nói làm. Muốn đánh thắng, phải khiến kẻ địch sai từ lúc chưa ra quân, tức là, chỉ bằng lời nói và thông tin, một trận chiến có thể kết thúc trước khi nó bắt đầu. Ngôn từ và tâm lý học hiện đại. Ngành tâm lý học ngôn ngữ, psycholinguistics, chỉ ra rằng, cách con người tiếp nhận và xử lý ngôn ngữ ảnh hưởng trực tiếp đến hành vi. Một thí nghiệm nổi tiếng của giáo sư Elizabeth Loftus cho thấy, khi hỏi nhân chứng rằng, chiếc xe đã va chạm vào chiếc xe kia như thế nào, họ mô tả tình huống nhẹ nhàng. Nhưng khi thay từ, va chạm, bằng, đâm sầm, người ta tưởng tượng ra tốc độ cao hơn, mức độ nghiêm trọng hơn, thậm chí nhớ sai cả chi tiết. Ngôn từ không chỉ mô tả thực tại, nó tạo ra thực tại trong tâm trí người nghe. Những kỹ thuật ngôn từ dùng để thao túng phổ biến, ngụy biện cảm xúc, thay vì nói lý lẽ, họ đánh vào lòng thương, sợ hãi, hoặc tội lỗi. Nếu bạn không giúp, thì có lẽ bạn vô cảm trước nỗi đau của bao người, dẫn dụ mơ hồ, nói những điều không sai, nhưng cũng chẳng thật rõ ràng. Nhiều người nói rằng sản phẩm này cực kỳ hiệu quả. Ai, không rõ, lặp lại để tạo niềm tin, câu nói càng được nghe nhiều, người ta càng tin là thật. Hàng triệu người đã lựa chọn, ai cũng biết, tạo đối lập giả, gợi ra hai lựa chọn nhưng cả hai đều có lợi cho người thao túng. Bạn muốn trở thành người thành công, hay chỉ mãi dậm chân tại chỗ?
Người hiểu ngôn từ là người có thể tự bảo vệ mình, người bị thao túng thường không nhận ra vì họ chưa biết đặt câu hỏi đúng. Khi bạn học được cách lắng nghe đằng sau lời nói, bạn sẽ phát hiện ra, những lời khen thường ẩn ý kỳ vọng. Những câu hỏi tưởng chừng vô hại lại cài sẵn hướng dẫn suy nghĩ. Những cuộc hội thoại tưởng như bình thường lại là chiến trường âm thầm. Nguyễn Trãi, người được xem là ngòi bút lật đổ cả triều đình, hiểu sâu sắc quyền lực ngôn từ. Trong Quân Trung Từ Mệnh Tập, ông từng viết, dùng văn trị quốc, mưu sự nơi bút nghiên, chữ nghĩa đong máu chẳng kém gươm đao. Ngôn từ không chỉ là phương tiện giao tiếp, nó là vũ khí thao túng cực kỳ tinh vi. Cổ nhân từ hàng ngàn năm trước đã biết cách dùng lời để chi phối lòng người. Người tỉnh táo là người không dễ bị đưa đẩy bởi lời nói ngọt ngào hay đầy đe dọa. Danh vọng, tiền tài và sự mê muội. Bài học từ cổ nhân không phải quyền lực, không phải đao kiếm, mà chính danh vọng và tiền tài mới là thứ dễ dàng biến con người thành nô lệ. Thứ đáng sợ nhất của trò chơi thao túng tâm lý không phải là bắt bạn làm việc trái ý, mà là làm cho bạn tự nguyện đánh mất chính mình để đổi lấy một thứ, ảo ảnh vinh quang. Tiền và danh, hai mặt trận chính của những bậc thầy thao túng từ thời cổ đại đến hiện đại. Kẻ thao túng thông minh nhất luôn hiểu rằng, không cần dùng roi, chỉ cần dùng phần thưởng, không cần bắt ép, chỉ cần trao ảo vọng. Khi bạn thèm khát một địa vị, một chức tước, một sự công nhận, kẻ khác không cần điều khiển bạn nữa, bạn sẽ tự điều khiển chính mình theo hướng họ muốn, với hy vọng rằng cuối đường sẽ là hào quang. Nguy hiểm nhất chính là, bạn không biết mình đã trở thành quân cờ. Cổ nhân nhìn nhận điều này ra sao? Mặc Tử, một triết gia nổi tiếng thời chiến quốc, từng viết trong Thiên Công Lợi, người quân tử mưu cầu nghĩa lý, kẻ tiểu nhân mưu lợi. Khi thiên hạ sùng bái lợi lộc, nhân nghĩa tất suy tàn, ông cảnh báo, lòng ham lợi là cánh cửa mở ra sự tha hóa. Khi kẻ thao túng nắm được chìa khóa này, họ sẽ điều khiển cả một xã hội. Quỷ Cốc Tử dạy học trò về việc thu phục lòng người, muốn khiến người hành động, cho họ cái họ không thể chối từ, danh hoặc lợi. Người thích nổi tiếng, tặng họ lời ca tụng. Người ham quyền thế, cho họ cảm giác được kính nể, càng ham danh vọng, càng dễ bị sai khiến. Vì mỗi lời khen, mỗi chiếc ghế cao, mỗi danh hiệu tưởng như là phần thưởng, thực ra chỉ là sợi dây trói bằng vàng. Tâm lý học hiện đại, khi sự công nhận trở thành chất gây nghiện theo tháp nhu cầu Maslow, tầng thứ tư là nhu cầu được tôn trọng, công nhận, và danh tiếng. Đây là tầng mà con người bắt đầu định nghĩa bản thân qua cái nhìn của người khác. Các nghiên cứu hiện đại cho thấy, khi nhận được lời khen, lượt thích, giải thưởng, não tiết ra dopamine, một chất gây hưng phấn y hệt ma túy. Từ đó, con người bắt đầu phụ thuộc vào phản ứng bên ngoài để xác định giá trị bản thân. Bạn thấy quen không? Người sống để được công nhận trên mạng xã hội, người bất chấp đạo đức chỉ để thăng tiến, người lo lắng mất hình ảnh còn hơn mất sự thật. Đó là cái bẫy và kẻ thao túng chỉ cần đứng sau, mỉm cười. Bài học từ danh sĩ Việt Nam xưa, biết lùi, mới là người biết tiếng. Nguyễn Bỉnh Khiêm, một bậc trí giả, từng từ quan khi thấy triều đình rối loạn. Ông chọn ẩn cư tại quê nhà, viết sách, dạy học, để giữ vững tiết tháo và sự tỉnh táo. Ông viết, ta dại ta tìm nơi vắng vẻ, người khôn người đến chốn lao sao. Câu thơ tưởng như là lời than thở, nhưng thực ra là tuyên ngôn của kẻ biết tỉnh ngộ trước mê cung danh lợi. Trần Quốc Tuấn, Hưng Đạo Đại Vương, trước khi mất còn để lại lời dặn, không được vì danh lợi mà làm tổn hại quốc gia. Có kẻ vì chút quyền lực mà chia rẽ lòng người, hậu quả là quốc vong, thân bại. Những người như vậy không để bản thân bị thao túng bởi ánh sáng hư ảo, nên họ không thể bị dẫn dắt, không thể bị điều khiển. Hãy tự hỏi, danh tiếng bạn đang theo đuổi có thật là của bạn không? Bạn phấn đấu vì một ước mơ, hay chỉ vì xã hội bảo rằng nó đáng giá? Bạn làm việc này vì đam mê, hay vì khao khát được khen ngợi? Bạn đăng bài, chia sẻ, hành động, vì mục đích thật sự hay vì sợ người ta nói gì? Nếu không tỉnh táo, ta sẽ sống cả đời để làm hài lòng người khác và quên mất mình là ai. Kết lại, danh và lợi là mồi nhử tinh vi nhất của mọi hình thức thao túng. Người bị cuốn vào đó tưởng là leo lên đỉnh, nhưng thực ra đang bước vào cái bẫy sâu nhất. Cổ nhân từng chọn rút lui để giữ mình bởi biết từ chối danh lợi là biết tự do. Kỹ thuật gieo niềm tin giả khi dối trá mặc áo sự thật. Có một sự thật đau lòng, thứ khiến ta lạc lối không phải là lời nói dối trắng trợn, mà là lời nói dối khéo léo đội lốt chân lý. Những bậc thầy thao túng không ép bạn tin điều sai. Họ chỉ cần vẽ điều sai cho giống điều đúng và để bạn tự tin rằng mình đang nghĩ độc lập. Chiến lược của những niềm tin bị cài cắm người xưa gọi đây là dụng hư vi thực, dùng hư ảo để thao túng hiện thực. Bạn không nhận ra mình đang bị điều khiển, bởi bạn vẫn tin rằng suy nghĩ của mình là tự do, là logic, là khách quan. Nhưng thực chất, bạn đang sống trong một mê cung tư duy,
đã được thiết kế sẵn, kỹ thuật này được gọi là gieo niềm tin giả. Tâm lý học nhận thức và cái bẫy của sự thật. Trong tâm lý học, có một hiện tượng gọi là illusory truth effect, hiệu ứng sự thật ảo tưởng. Khi bạn nghe một thông tin lặp đi lặp lại nhiều lần, bạn sẽ bắt đầu tin đó là sự thật, kể cả khi ban đầu bạn nghi ngờ nó. Ví dụ, cứ làm việc chăm chỉ rồi sẽ thành công, người thành đạt là người không bao giờ bỏ cuộc, nếu không kiếm được tiền thì bạn đang thất bại. Những câu này không hoàn toàn sai, nhưng khi bị gieo vào tâm trí như chân lý tuyệt đối, nó trở thành gánh nặng, khuôn mẫu, và chiếc lồng vàng nhốt tư duy. Cổ nhân cảnh báo điều này từ ngàn sa trang Tử, một trong những bậc đại trí của đạo gia, từng viết, kẻ thực sự bị lừa là kẻ tin rằng mình đang sáng suốt. Người ta dạy con chim nói, nhưng không dạy con chim im lặng. Ông cho rằng niềm tin mù quáng vào những khuôn mẫu tư duy là cách nhanh nhất để đánh mất tự do. Trang Tử nổi tiếng với chuyện Trang Chu Mộng Điệp, không biết mình là người mộng hóa thành bướm hay bướm mộng hóa thành người, cũng chính là sự cảnh tỉnh rằng nhận thức có thể bị ảo ảnh che mờ. Những chiêu trò gieo niềm tin giả phổ biến trong xã hội hiện đại lựa chọn thông tin có lợi, confirmation bias. Kẻ thao túng chỉ đưa cho bạn những bằng chứng, củng cố điều họ muốn bạn tin. Bạn càng đọc, càng nghe, càng cảm thấy đúng quá, và từ đó, càng khó thay đổi quan điểm, lập khuôn mẫu đạo đức, người tốt thì phải như thế này. Ai không làm việc XYZ là ích kỷ, lười biếng, vô đạo đức. Đây là cách ép người khác hành xử theo chuẩn bạn đặt ra, để họ luôn mang mặc cảm nếu lệch khỏi, nhồi thông tin lặp lại ở mọi ngóc ngách, media manipulation. Khi truyền thông, mạng xã hội và quảng cáo cùng đưa ra một dạng thông điệp, não bộ bắt đầu xem đó là sự thật hiển nhiên, tạo thế, có vẻ lựa chọn, bạn được đưa ra 2, 3 lựa chọn, nhưng thực tế tất cả đều phục vụ mục tiêu của kẻ thao túng. Đây là chiến thuật phổ biến trong chính trị, kinh doanh, thậm chí trong các mối quan hệ. Làm sao để thoát khỏi niềm tin giả? Điều quan trọng nhất là học được kỹ năng đặt lại câu hỏi, kể cả với điều tưởng như hiển nhiên. Hãy hỏi, niềm tin này đến từ đâu? Ai có lợi nếu tôi tin điều này? Tôi tin điều này vì tôi thực sự trải nghiệm, hay vì tôi được dạy rằng nó đúng? Lão Tử từng viết trong Đạo Đức Kinh, biết người là trí, biết mình là sáng, thắng người là lực, thắng mình là cường. Phải vượt qua chính những niềm tin do người khác gieo trong ta, mới thực sự gọi là tự do tư tưởng. Một ví dụ điển hình, thao túng bằng giấc mơ thành công. Ngày nay, thành công được mô tả như thế này: có nhà lầu, xe sang, địa vị cao và có triệu người ngưỡng mộ. Phải làm việc 18 tiếng một ngày, phải có năng suất cao, phải chiến đấu với bản thân mỗi sáng, nhưng ai định nghĩa ra điều đó? Ai có lợi khi bạn tin rằng chưa đủ tốt, chưa đủ giàu, chưa đủ nỗ lực? Các nền tảng mạng, các thương hiệu bán khóa học, các kênh truyền cảm hứng, v.v. Chừng nào bạn còn cảm thấy mình thiếu, họ còn kiếm được tiền từ sự thiếu đó. Tóm tắt, những kẻ thao túng giỏi nhất không bắt bạn làm điều sai mà khiến bạn tin sai là đúng. Họ gieo niềm tin giả bằng thông tin lặp đi lặp lại, khéo léo định khung đạo đức và tạo ảo giác lựa chọn. Cách thoát là học cách đặt câu hỏi kể cả với chính những gì bạn tin là đúng từ trước đến nay. Ngụy trang đạo đức khi cái thiện trở thành công cụ kiểm soát. Bẫy ngọt ngào nhất là bẫy mang danh, vì tốt cho bạn. Không gì dễ kiểm soát hơn một người luôn muốn làm điều đúng, không gì dễ sai khiến hơn một người sợ bị đánh giá là xấu, ích kỷ, thiếu trách nhiệm. Kẻ thao túng không cần hét lên, hãy nghe theo tao, họ chỉ cần thì thầm. Người tử tế sẽ không làm vậy đâu. Nếu thật sự thương yêu, bạn phải hy sinh bản thân. Người tốt không nên từ chối giúp đỡ, và thế là bạn tự buộc mình vào xiềng xích của đạo đức giả định, một loại quy chuẩn do người khác đặt ra, chứ không phải bạn lựa chọn. Cổ nhân từng cảnh báo, lòng tốt cũng cần trí tuệ. Khổng Tử, trong Luận Ngữ, từng dạy, nhân giả ái nhân, trí giả chi nhân. Người có lòng nhân ái là người yêu thương người khác, nhưng người có trí là người biết ai đáng để yêu thương. Nghĩa là, lòng tốt không có trí tuệ là con dao hai lưỡi, thậm chí còn là cái bẫy hoàn hảo để bị lợi dụng. Lão Tử cũng nói trong Đạo Đức Kinh, thượng đức vô đức, thị dĩ hữu đức, hạ đức bất thất đức, thị dĩ vô đức. Đức hạnh chân chính là đức không phô trương, còn đức phô trương thì thường chỉ là vỏ bọc rỗng. Các hình thức thao túng bằng đạo đức ngụy trang, đạo đức hóa, mong muốn cá nhân. Thay vì nói, tôi muốn bạn làm theo ý tôi, kẻ thao túng sẽ nói, nếu bạn có trách nhiệm thì bạn phải làm điều này. Nếu bạn thực sự yêu tôi, bạn phải từ bỏ điều đó, tạo cảm giác tội lỗi để kiểm soát. Tại sao bạn lại làm mẹ bạn buồn như thế? Tôi giúp bạn biết bao nhiêu, giờ bạn lại nỡ lòng. Kẻ thao túng chơi đòn cảm xúc, biến bạn thành người mắc nợ đạo đức, ép buộc lòng tốt như một nghĩa vụ. Bạn không giúp người thì không xứng đáng là người tốt. Người thành công phải biết cho đi. Dần dần, bạn không còn biết giới hạn của lòng tốt,
và đánh mất bản thân trong nỗ lực làm vừa lòng tất cả. Tâm lý học nói gì? Triệu chứng của hội chứng người tốt, hiện tượng này gọi là people pleasing, hội chứng làm vừa lòng mọi người. Người mắc hội chứng này thường xuyên nói, vâng, dù trong lòng không muốn, sợ bị người khác giận, buồn, đánh giá xấu, gắn sự tồn tại của mình với việc phải là người tốt trong mắt người khác. Kẻ thao túng rất dễ nhận ra và khai thác điểm này, chỉ cần nói vài lời bóng gió, chỉ trích đạo đức, gợi lại ký ức lỗi lầm là bạn tự điều chỉnh hành vi theo ý họ. Ví dụ thực tế, khi tình yêu trở thành chiếc còng đạo đức, bạn từng nghe ai đó nói, nếu anh yêu em thì anh phải bỏ bạn bè, vì con, mẹ đã hy sinh cả đời giờ con phải, tôi đã chịu đựng anh suốt bao lâu giờ anh nỡ đối xử vậy sao? Những câu này không còn là tình cảm, mà là chiêu trò trói buộc bằng đạo lý, và vì nó mang danh, đúng đắn, bạn càng khó phản kháng càng dễ cảm thấy mình sai, dù không sai. Danh sĩ Việt Nam xưa và cái nhìn về đạo đức thật sự Cu Văn An, một vị thầy mẫu mực, từng dâng thất trảm sớ lên vua Trần Dụ Tông, xin chém 7 nịnh thần. Dù bị từ chối và biết sẽ mất chức, ông không thỏa hiệp, ông hiểu rằng, làm điều đúng không phải là điều được lòng, mà là điều đúng với lẽ phải, ông không để sự phục tùng làm mờ đạo đức thật sự. Nguyễn Trãi, trong Bình Ngô Đại Cáo, từng viết, việc nhân nghĩa cốt ở yên dân, đạo đức không phải là những lời hoa mỹ, mà là hành động vì giá trị thật sự, không để bị thao túng bởi bề ngoài, làm sao thoát khỏi chiếc bẫy đạo đức ngụy trang, xác định ranh giới cá nhân rõ ràng. Lòng tốt không phải là làm tất cả, mà là biết giới hạn, phân biệt, trách nhiệm, và bị ép trách nhiệm, không phải cứ người khác buồn là bạn sai. Bạn không có nghĩa vụ gánh vác cảm xúc của tất cả mọi người, thấu hiểu, không ai có quyền dùng đạo đức để khống chế bạn khi ai đó khiến bạn sợ làm điều sai. Hãy tự hỏi, họ đang giúp tôi sống tốt hơn hay đang muốn tôi nghe lời? Kẻ thao túng tinh vi nhất là kẻ dùng đạo đức để trói buộc người khác, dưới danh nghĩa, tốt cho bạn. Khi lòng tốt trở thành nghĩa vụ, bạn không còn là người tự do mà là tù nhân trong bộ áo thiên thần. Cổ nhân đã thấy rõ, lòng tốt thiếu trí tuệ chỉ là tấm gương cho kẻ khác lợi dụng. Chân dung kẻ thao túng những hình dạng bất ngờ và quen thuộc. Một, gia đình, nơi yêu thương, và cũng là nơi đầu tiên bạn học cách bị thao túng. Nơi ta sinh ra, lớn lên là nơi gieo vào tâm trí ta những niềm tin đầu tiên về bản thân, về giá trị sống, về đúng sai. Đôi khi, chính cha mẹ dù xuất phát từ tình yêu lại trở thành người đầu tiên trói bạn vào cái khuôn khổ của sự kỳ vọng, biểu hiện. Con phải học giỏi thì bố mẹ mới nở mày nở mặt, mẹ hy sinh cả đời vì con, giờ con phải làm điều đó cho mẹ, bố mẹ chỉ muốn điều tốt cho con, nên con không được chọn khác. Thực chất, đây là sự kiểm soát đội lốt tình yêu, là sự áp đặt bằng cảm giác mắc nợ. Bạn lớn lên với một tâm lý tội lỗi, sợ không đáp ứng đủ sự kỳ vọng, và quên mất mình là ai. 2. Người yêu kẻ thao túng ngọt ngào nhất khi yêu, bạn dễ tha thứ, dễ hy sinh, dễ nhường nhịn vì tình yêu, và thế là kẻ thao túng nắm được chìa khóa vào tâm trí bạn. Biểu hiện, em không được mặc như vậy ra ngoài, nếu anh yêu em thật, anh phải block hết bạn gái cũ, vì yêu nên em mới ghen, chửi, kiểm soát như vậy. Kẻ thao túng trong tình yêu thường nhân danh tình cảm chân thật, nhưng thực chất là để kiểm soát cảm xúc, hành vi và sự tự do cá nhân. Trang Tử từng viết, tình yêu thực sự không trói buộc, không sở hữu, yêu mà muốn giữ chặt, chẳng khác gì nuôi chim rồi nhốt trong lồng vàng. 3. Thầy cô, người truyền cảm hứng khi chân lý thành áp lực. Kẻ thao túng không nhất thiết là kẻ dữ dằn, họ có thể là những người có quyền lực đạo lý, giảng viên, diễn giả, chuyên gia truyền cảm hứng, biểu hiện. Ai không nỗ lực 200% là lười biếng, người mạnh mẽ là người không than vãn. Nếu bạn chưa thành công, nghĩa là bạn chưa cố gắng đủ. Bạn bị ép mình vào một định nghĩa thành công phi thực tế, và cảm thấy tội lỗi mỗi khi nghỉ ngơi, yếu đuối, hoặc đi chậm hơn người khác. Lão Tử từng cảnh báo, khi người ta lấy tiêu chuẩn người khác làm gương mẫu cho mình, thì mất đi bản nguyên, không có thành công nào đúng cho tất cả. 4. Sếp, lãnh đạo khi văn hóa doanh nghiệp biến thành cỗ máy thao túng. Doanh nghiệp hiện đại cực kỳ tinh vi trong việc gài tâm lý nhân viên để tăng năng suất, đôi khi dẫn đến lợi dụng niềm tin tập thể, cảm giác cống hiến hay đam mê. Biểu hiện, chúng ta là gia đình nên phải luôn sẵn sàng vì nhau, ở đây không có giờ hành chính, chỉ có trách nhiệm, ai không chịu áp lực thì không đủ bản lĩnh. Bạn dần đồng hóa bản thân vào tập thể, bỏ quên ranh giới cá nhân, làm việc quên mình nhưng lương không tăng. Thao túng ở đây không cần roi vọt, chỉ cần lý tưởng hóa cam kết, chính bạn kẻ thao túng chính mình. Đôi khi, không ai đang điều khiển bạn cả ngoại trừ chính bạn trở thành người tự nói, tôi phải làm tốt hơn, phải cố hơn, không được phép nghỉ, người tự nhủ, tôi không xứng đáng có được điều tốt đẹp,
người tự trách, mình thật yếu đuối, hèn nhát. Bạn bị những niềm tin sai lệch do quá khứ, tổn thương, hoặc xã hội gieo vào đầu điều khiển, mà không biết. Mạnh Tử từng viết, người biết sửa mình là người mạnh nhất. Người biết tha cho mình mới thật sự hiểu mình, đừng tự biến mình thành kẻ thao túng ngầm của chính tâm hồn mình. Kẻ thao túng có thể là bất kỳ ai, cha mẹ, người yêu, thầy cô, sếp, thậm chí chính bạn. Họ không nhất thiết có ý xấu nhưng hành vi của họ ảnh hưởng đến tâm lý, quyết định và lòng tin của bạn. Nhận diện ra họ không phải để ghét bỏ mà để lấy lại quyền làm chủ chính mình. Giải động tâm lý tái thiết lại bản thân sau khi bị thao túng. 1. Thừa nhận rằng bạn từng bị thao túng. Đừng phủ nhận nữa, phần lớn người bị thao túng không nhận ra họ đang bị thao túng, hoặc khi nhận ra rồi, lại tự bào chữa cho người kia, chắc họ cũng chỉ muốn tốt cho mình, không sao, mình cũng yếu đuối mà, thôi, chuyện đã qua rồi, nhắc lại chỉ thêm mệt. Sai, bất kỳ quá trình chữa lành nào cũng bắt đầu từ sự thành thật, nếu bạn không thừa nhận mình bị tổn thương, bạn sẽ không bao giờ được chữa lành. Trích, Tâm lý học về sự hồi phục sau kiểm soát, Judith Herman 2. Đặt lại ranh giới cá nhân học cách nói, không, đây là kỹ năng cốt lõi nhất khi đối diện với người thao túng. Ranh giới là gì? Là tuyên bố rõ ràng, tôi là ai, tôi chấp nhận điều gì, tôi từ chối điều gì. Bạn có quyền từ chối làm điều mình không muốn, ngừng cuộc trò chuyện khiến bạn mệt mỏi, giữ bí mật riêng tư, bảo vệ cảm xúc cá nhân, bắt đầu bằng những câu đơn giản như, tôi hiểu ý bạn, nhưng tôi cần thêm thời gian để suy nghĩ, tôi sẽ không bàn về chủ đề đó nữa, tôi tôn trọng bạn, nhưng tôi không đồng ý. Ranh giới không phải là chống đối mà là yêu chính mình có kỷ luật. 3. Truy lại niềm tin cũ và gỡ bỏ những thứ không còn đúng. Hãy lấy giấy bút và viết ra, tôi từng tin rằng, tôi học được điều đó từ, giờ tôi thấy niềm tin đó khiến tôi cảm thấy, ví dụ, tôi từng tin mình phải luôn làm người khác hài lòng. Tôi học điều này từ mẹ, niềm tin này khiến tôi luôn kiệt sức và tức giận âm thầm. Đây gọi là kỹ thuật phơi sáng niềm tin, Cognitive Exposure, được dùng trong trị liệu hành vi nhận thức, CBT, giúp bạn nhìn thấy niềm tin sai lệch và quyết định giữ hay thay đổi. Tham khảo, Tư duy nhanh và chậm, Daniel Kahneman. Chúng ta không sống theo sự thật mà sống theo những câu chuyện được kể lại đủ nhiều lần. 4. Tạo ra một bản thể mới. Chọn lại, tôi là ai, sau khi gỡ bỏ cái cũ. Bạn cần xây nhà mới, trên mảnh đất tâm lý vừa được làm sạch. Viết tiếp, từ hôm nay, tôi tin rằng tôi có quyền, tôi là người, tôi không còn cho phép ai. Ví dụ, tôi tin rằng tôi có quyền nghỉ ngơi mà không thấy tội lỗi, tôi là người biết lắng nghe cảm xúc của mình, tôi không còn cho phép ai đánh giá giá trị tôi dựa trên năng suất. Bạn không cần đợi ai cho phép, chính bạn là người định nghĩa lại bản thân mình. 5. Luyện tập phản kháng mềm, vừa bảo vệ mình, vừa giữ hòa khí. Không phải lúc nào cũng cần căng, bạn có thể bảo vệ mình mà vẫn nhẹ nhàng, thông minh, khéo léo. Một vài chiến thuật đơn giản, đổi chủ đề, chuyện đó mình nói sau nhé, giờ mình cần nghỉ một chút, lặp lại thông điệp, mình biết bạn nghĩ như vậy, nhưng mình vẫn giữ quan điểm, im lặng chiến lược, đôi khi, im lặng là câu trả lời rõ ràng nhất, mục tiêu là, không để người khác kéo bạn vào, vũ đài cảm xúc của họ, bạn kiểm soát chính mình và thế là đủ mạnh. 6. Học cách yêu lại bản thân. Không phải kiểu sáo rỗng. Hãy tặng mình những giờ phút được làm điều yêu thích, những mối quan hệ không phán xét, những câu khẳng định đầy yêu thương, tôi xứng đáng được sống đúng với mình, tôi không hoàn hảo, và điều đó hoàn toàn ổn. Trích sách, Yêu những điều không hoàn hảo, Heung-min Son. Bạn không cần phải làm gì để được yêu thương, chính bạn khi đang đọc những dòng này đã là đủ, bạn không cần gồng mình chống lại kẻ thao túng, bạn chỉ cần biết rõ mình là ai và sống trung thực với điều đó. Giải độc tâm lý là một hành trình, đừng nóng vội. Hãy tử tế với bản thân. Thao túng tích cực. Khi tâm lý trở thành nghệ thuật ảnh hưởng đạo đức. 1. Thao túng và ảnh hưởng khác nhau như thế nào? Ảnh hưởng tích cực là giúp người khác thay đổi vì lợi ích của họ, không phải vì mục tiêu ích kỷ của bạn. Thao túng tiêu cực là điều khiển người khác để đạt được lợi ích riêng, bất chấp cảm xúc hay giá trị của họ. Ảnh hưởng tích cực, thao túng tiêu cực, dựa trên sự thật, dựa trên sự sợ hãi, tôn trọng ý chí người khác, áp đặt quyết định, xây dựng sự tin tưởng, tạo ra cảm giác mắc nợ. Mục tiêu đôi bên cùng có lợi. Mục tiêu nghiêng về lợi ích cá nhân. Theo Khổng Tử, lời nói chính trực, dù mềm mại, vẫn có sức lay động lòng người. Đó là ảnh hưởng có đạo đức, không phải thao túng. 2. Tại sao bạn cần học cách ảnh hưởng tích cực? Vì trong cuộc sống, bạn sẽ luôn phải thuyết phục đồng nghiệp, khách hàng, con cái, người yêu. Vì nếu bạn không biết dùng tâm lý đúng cách, bạn sẽ luôn bị dẫn dắt, vì người dẫn đầu thật sự không áp đặt mà truyền cảm hứng. 3. 6 nguyên tắc ảnh hưởng tích cực. Trích từ Robert Cialdini. Robert Cialdini, nhà tâm lý học nổi tiếng thế giới, tác giả sách Influence, đã chỉ ra 6 nguyên tắc tạo ảnh hưởng tích cực.
văn minh, được sử dụng trong mọi ngành, giáo dục, truyền thông, kinh doanh, nhân sự. 1. Nguyên tắc cho đi reciprocity. Khi bạn cho đi giá trị thật sự, người khác sẽ tự nguyện đáp lại. Ví dụ, bạn giúp đỡ ai đó trong lúc khó khăn, sau này họ sẽ chủ động hỗ trợ bạn. 2. Nguyên tắc cam kết commitment. Khi ai đó đã nói, tôi đồng ý, họ sẽ có xu hướng giữ lời. Ứng dụng, hãy cho họ tự đưa ra lựa chọn, họ sẽ bảo vệ nó. 3. Nguyên tắc xã hội social proof. Người ta tin theo số đông. 1.000 người chọn, chắc phải có lý do. Ứng dụng, đưa ra ví dụ thực tế, câu chuyện thành công, phản hồi tốt. 4. Nguyên tắc yêu thích liking. Người ta bị ảnh hưởng bởi người họ thích. Ứng dụng, hãy kết nối chân thành, tạo thiện cảm trước khi nói lý. 5. Nguyên tắc uy tín authority. Người có chuyên môn, kinh nghiệm, phong thái đáng tin sẽ dễ được lắng nghe. Ứng dụng, xây dựng hình ảnh cá nhân nói ít thôi, nhưng chuẩn và sâu. 6. Nguyên tắc khan hiếm scarcity. Cái gì hiếm người ta sẽ trân trọng và hành động nhanh hơn. Ứng dụng, đưa ra giới hạn thời gian, số lượng hoặc giá trị độc quyền. 4. Ứng dụng thực tế từ nạn nhân thành nhà lãnh đạo cảm xúc. Tình huống một người thân thường xuyên than thở, kéo bạn vào drama. Trước đây bạn cố làm họ vui, mệt, bực, bị thao túng. Giờ bạn nói, mình thương bạn, nhưng mình không đủ năng lượng nghe chuyện đó hôm nay. Mình sẽ ở đây khi bạn thật sự cần giải pháp. Tình huống 2 trong công việc, bạn cần thuyết phục sếp cho mình thử dự án mới thay vì nài nỉ hay tranh cãi. Bạn nói, em đã tìm hiểu kỹ và thấy đội ngũ A từng thử mô hình này rất hiệu quả. Nếu mình thử trong 2 tuần, không hiệu quả thì dừng. Em chịu trách nhiệm theo dõi và báo cáo. Tình huống 3 con bạn mê điện thoại, không chịu học thay vì la mắng hay cấm đoán. Bạn hỏi, nếu con hoàn thành bài học trước 8 giờ, mình sẽ có 30 phút chơi game cùng nhau deal chứ? Kết quả? Không ép buộc, không kiểm soát, chỉ có sự ảnh hưởng thông minh và tôn trọng. Tổng kết toàn bộ chuỗi video, bạn đã học được bản chất thật sự của thao túng tâm lý. Các thủ đoạn kinh điển từ cổ chí kim. Trách kẻ thao túng len lỏi vào từng mối quan hệ, làm sao để tự bảo vệ và chữa lành. Cách biến kiến thức tâm lý thành vũ khí đạo đức để dẫn dắt chính mình và người khác. Lời cảm ơn và kêu gọi. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, cho phép tôi gửi một lời cảm ơn sâu sắc. Bạn đã không chỉ nghe, mà thực sự muốn hiểu và thay đổi. Bạn không còn là người bị thao túng. Bạn đang bước vào hành trình làm chủ tâm trí mình. Nếu thấy nội dung này giá trị, hãy like, share video cho người thân bạn bè, vì ai rồi cũng từng ít nhất một lần là nạn nhân của thao túng tâm lý. Đừng quên đăng ký kênh, vì chúng ta sẽ tiếp tục đào sâu nhiều chủ đề về tâm lý, nhân sinh, cảm xúc, triết học Đông Tây và hành trình làm chủ chính mình.